Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Nazi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Trong thế giới võ hiệp đầy bi hùng, Thần Điêu Đại Hiệp của Kim Dung nổi lên như một tuyệt phẩm về tình yêu vượt qua mọi thử thách. Tuy nhiên, ít ai ngờ rằng, phía sau câu chuyện tình yêu giữa Dương Quá và Tiểu Long Nữ lại ẩn chứa một thuyết âm mưu mà ngay cả tác giả cũng cảm thấy không hài lòng. Vâng, chính Kim Dung đã từng thừa nhận rằng Thần Điêu Đại Hiệp là tác phẩm mà ông cảm thấy thất bại nhất. Nhưng tại sao lại như vậy? Các bạn hãy cùng tôi tìm hiểu qua video dưới đây nhé. Khi người đọc ép tác giả sửa chuyện, Thần Điêu Đại Hiệp, chỉ nghe đến tên thôi, bất kỳ fan kiếm hiệp nào cũng nghĩ ngay đến câu chuyện tình yêu bất hủ giữa Dương Quá và Tiểu Long Nữ. Nhưng ít ai biết rằng, chính tác phẩm này lại là nguồn cơn của một trong những quyết định đầy khó khăn và thậm chí nuối tiếc trong sự nghiệp của cố nhà văn Kim Dung. Trong một lần phỏng vấn, Kim Dung từng thẳng thắn thừa nhận rằng ông coi Thần Điêu Đại Hiệp là tác phẩm mà ông thất bại nhất. Đây chắc hẳn là một cú sốc với người hâm mộ, bởi đối với rất nhiều người, Thần Điêu Đại Hiệp không chỉ là một câu chuyện mà còn là một biểu tượng của văn học võ hiệp, nơi tình yêu và võ công hòa quyện tạo nên một bức tranh kỳ vĩ. Nhưng tại sao Kim Dung lại không hài lòng với tác phẩm này? Đó chính là nơi câu chuyện bắt đầu, với một hành trình sáng tác bị lật ngược bởi chính người hâm mộ. Ban đầu, theo dự tính của Đại Hiệp Kim Dung, Tiểu Long Nữ không hề có cái kết đẹp bên Dương Quá. Thật đấy, nàng bị thương, nhiễm độc, rồi chết. Mọi chuyện tưởng chừng như đã xong xuôi, Dương Quá ngậm ngùi chấp nhận số phận và tiếp tục sống với trái tim tan nát. Nhưng, đúng lúc này, Quách Tương bước vào đời anh. Như một ánh nắng tươi mới sau cơn giông bão. Theo kế hoạch nguyên gốc của Kim Dung, Dương Quá sẽ kết hôn với Quách Tương, cô con gái ngây thơ, trong sáng của Quách Tĩnh và Hoàng Dung. Kế hoạch này không chỉ giúp kết nối các tình tiết từ Anh Hùng Xạ Điêu mà còn như một sự sắp đặt hợp lý cho lời thề kết thông gia từ thời hai ông nội, Quách Khiếu Thiên và Dương Thiết Tâm. Quách Tương sẽ mang đến cho Dương Quá một cuộc sống mới, tươi sáng và nhẹ nhàng hơn, khác hẳn với cái tình yêu bi thương, đau khổ cùng Tiểu Long Nữ. Nhưng đời đúng là không như mơ. Ngay khi chi tiết này được đăng tải trên báo, các độc giả của Thần Điêu Đại Hiệp như phát cuồng. Không phải kiểu cuồng dễ thương đâu, mà là cuồng theo kiểu đốt và soạn báo Minh Báo nơi chuyện đang đăng kỳ, buộc Kim Dung phải suy nghĩ lại. Vâng, vì áp lực từ độc giả quá lớn, Kim Dung không còn cách nào khác ngoài làm phép màu. Thế là Tiểu Long Nữ, người mà lẽ ra đã lìa đời, bỗng sống lại một cách thần kỳ. Sau 16 năm chờ đợi, nàng đoàn tụ với Dương Quá trong khung cảnh như mơ. Và thế là cặp đôi này lại được bên nhau, tạo nên một biểu tượng tình yêu bất diệt trong lòng người hâm mộ. Nhưng nếu suy nghĩ kỹ một chút, cái chi tiết về việc Tiểu Long Nữ rơi xuống đáy vực, rồi ngẫu nhiên sống sót bằng cách ăn tôm cá ở dưới vực sâu, tự giải độc, khiến người đọc không khỏi bật cười. Kiểu như, đúng rồi, ông là tác giả mà, muốn viết thế nào mà chẳng được. Thực tế mà nói, nếu Kim Dung cho Tiểu Long Nữ chết và để Dương Quá kết duyên với Quách Tương, thì cốt truyện có phần hợp lý hơn nhiều. Như vậy, Quách Tương sẽ không trở thành nhân vật thừa thãi ở cuối truyện, còn độc giả cũng không cảm thấy tội nghiệp cho cô gái trẻ này, phải sống cả đời cô đơn, đắm chìm trong mối tình đơn phương với Dương Quá mà không bao giờ được đáp lại. Có lẽ chính việc thay đổi kết cục để chiều lòng độc giả đã khiến Kim Dung cảm thấy có chút tiếc nuối. Ông vẫn thường viết những câu chuyện có hậu, nhưng đôi khi không thể tránh khỏi những tình tiết bi thương, sâu sắc. Chuyện tình giữa Dương Quá và Quách Tương có lẽ giống với một mô típ mà chúng ta đã thấy trong Tuyết Sơn Phi Hồ. Hồ Phi phải chứng kiến cái chết của hai người con gái mà anh yêu, Trình Linh Tố và Viên Tử Y, rồi cuối cùng mới đến bên Miêu Nhược Lan, cô gái trẻ đầy hứa hẹn. Dù vậy, việc Kim Dung để Tiểu Long Nữ sống sót sau 16 năm xa cách, rồi đoàn tụ với Dương Quá, lại là một nước cờ khôn ngoan. Nhờ đó, phần lớn độc giả đều cảm thấy thỏa mãn, không còn cảm giác tiếc nuối, day dứt thay cho Tiểu Long Nữ. Và dĩ nhiên, Thần Điêu Đại Hiệp vẫn là một tác phẩm kinh điển, in sâu trong tâm trí người đọc. Còn Quách Tương ư, có lẽ cô chỉ là người sinh nhầm thời trong cuộc tình đầy trắc trở này mà thôi. Dương Quá, vị cao thủ võ lâm chỉ vì tình, mặc dù sửa lại kết cục giúp thỏa mãn độc giả, nhưng điều này lại dẫn đến một vấn đề lớn khác mà Kim Dung cảm thấy không hài lòng. Nhân vật Dương Quá, theo nhiều người nhận xét, dường như trở nên quá một màu. Cả cuộc đời của Dương Quá chỉ xoay quanh trữ tình, điều này khiến anh ta trở nên khác biệt so với các nhân vật khác trong truyện của Kim Dung. Nhìn vào những nhân vật như Quách Tĩnh hay Kiều Phong, ta thấy rằng họ không chỉ sống vì tình cảm, mà còn vì nghĩa lớn và trách nhiệm. Họ trở thành những vị anh hùng không chỉ nhờ vào võ công, mà còn bởi sự lý trí trong hành động của họ. Trong khi đó, Dương Quá lại mạnh lên một cách kỳ lạ, gần như chỉ vì yêu. Từ việc luyện được Cửu Âm Chân Kinh đến Thần Điêu, tất cả dường như chỉ để phục vụ cho mục tiêu duy nhất. Gặp lại Tiểu Long Nữ, đến cả trường pháp mạnh nhất của chàng là Ám Nhiên Tiêu Hồn Trưởng, được Chu Bá Thông đánh giá là có thể sánh được với Hàng Long Thập Bát Trưởng. Thế mà từ sau khi gặp lại được Tiểu Long Nữ thì mất linh, lúc được lúc không.
Chính vì điều này, nhiều độc giả cảm thấy rằng nhân vật Dương Quá đã thiếu đi sự phong phú và chiều sâu mà một vị anh hùng võ lâm cần có. Đặc biệt, trong bối cảnh võ hiệp đầy biến động, nơi các cao thủ phải trải qua vô vàn khó khăn để trở nên mạnh mẽ, sự phát triển của Dương Quá dường như quá dễ dàng. Điều này khiến câu chuyện có phần thiếu thuyết phục đối với những người yêu thích sự khốc liệt và thực tế trong giang hồ. Quách Tương, nhân vật bị lãng quên. Không chỉ Dương Quá trở thành một nhân vật gây tranh cãi, mà sự thay đổi trong cốt truyện còn làm cho Quách Tương, một nhân vật quan trọng trong kế hoạch ban đầu, trở nên dư thừa. Ban đầu, Quách Tương được xây dựng với vai trò là người mang lại niềm hy vọng mới cho Dương Quá, nhưng khi Tiểu Long Nữ sống lại, nhân vật này dường như không còn đất diễn. Quách Tương chỉ còn là một hình ảnh thoáng qua, với tình yêu đơn phương không được đáp lại dành cho Dương Quá. Sự xuất hiện của cô không có nhiều tác động lớn đến câu chuyện, và điều này khiến nhiều người cảm thấy tiếc nuối cho một nhân vật đầy tiềm năng. Kim Dung có lẽ đã không mong đợi rằng sự thay đổi kết cục lại khiến nhân vật này bị lãng quên như vậy. Vậy, tại sao Quách Tương lại phù hợp với Dương Quá? Thứ nhất, hình tượng Quách Tương được xây dựng để phù hợp với Dương Quá. Quách Tương, bên cạnh ngoại hình xinh đẹp, còn được Kim Dung xây dựng với tính cách như thể sinh ra chỉ để gánh Dương Quá đi dạo giang hồ vậy. Ai mà chẳng biết Dương Quá vốn là con người nghĩa hiệp, chẳng ưa chuyện bị gò bó một chỗ, mà lại thích được tung hoành ngang dọc khắp bốn phương. Đúng kiểu người cứ nghe đến từ phong tỏa là lại muốn tháo chạy. Thế nhưng, ngẫm lại mà xem, tính cách này của Dương Quá có thực sự hợp với Tiểu Long Nữ hay không? Tiểu Long Nữ, người vốn chẳng màng thế sự, chỉ muốn tìm một góc nhỏ trong rừng sâu để mai danh ẩn tích, chẳng thèm quan tâm đến những chuyện phức tạp ngoài kia. Đã vậy, bản thân nàng cũng dường như cảm nhận được rằng cách nhìn đời của hai người quá khác nhau. Lúc nào trong lòng nàng cũng canh cánh một nỗi sợ hãi, một ngày nào đó, Quá Nhi sẽ chán nàng, rồi lại muốn tung cánh bay đi dấn thân vào chốn giang hồ lắm phức tạp kia. Ngược lại, nếu xét về Quách Tương thì có vẻ phù hợp hơn hẳn. Cô nàng này vừa trẻ trung, thông minh lại tài trí, thêm chút hiểu đời nữa, và điều quan trọng là cô có tinh thần trọng nghĩa. Thế nên, có thể nói cô chính là ứng viên sáng giá cho việc cùng Dương Quá ngao du khắp giang hồ. Vừa hành hiệp trượng nghĩa, vừa đi dạo ngắm cảnh, thưởng trà. Thế mới nói, nếu xét về độ hợp cả trong cuộc sống giang hồ phong ba bão táp, thì có lẽ Quách Tương mới chính là người lý tưởng để đồng hành cùng Dương Quá. Thứ hai, duyên số tương hợp. Quách Tương và Dương Quá, xem ra số phận của hai người đã có mối liên hệ từ trước khi cô bé này còn chưa chào đời. Thời điểm Quách Tương còn nằm yên trong bụng mẹ, Dương Quá đã chuẩn bị vai trò người ẵm bồng tương lai rồi. Khi nàng vừa chào đời, Dương Quá là người đầu tiên bế bồng, có lẽ từ đó mà đã hình thành nên một mối nhân duyên khó cưỡng. Nhiều năm sau, khi cả hai tình cờ gặp lại, chớ trêu thay Dương Quá chưa kịp lộ danh tính, thì Quách Tương đã có thiện cảm với chàng rồi. Chẳng cần biết chàng là ai, chỉ cần thấy ánh mắt bí ẩn ấy cũng đủ làm trái tim nàng rung rinh. Nhưng đỉnh điểm phải kể đến là cái khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc 16 năm sau. Dương Quá, sau khi không gặp lại Tiểu Long Nữ một thời gian dài đến phát sầu, phát thẫn, cuối cùng cũng đến ngày chàng quyết định đi theo con đường tuyệt vọng. Trong lúc chuẩn bị nhảy xuống vực tự vẫn, ai ngờ được lại gặp Quách Tương, người mà số phận đã định sẵn là sẽ kịp thời xuất hiện để ngăn chàng làm điều dại dột. Nàng chẳng những ngăn cản mà còn bày tỏ tình cảm chân thành với chàng. Cứ như ông trời đã an bài cho nàng xuất hiện đúng lúc, đúng chỗ, để cứu lấy trái tim tan vỡ của Dương Quá. Giờ thì ngẫm lại mà xem, sau 16 năm không gặp lại Tiểu Long Nữ, chẳng biết nàng còn sống hay đã khuất. Tình cảm xưa có lẽ cũng dần phai nhạt theo năm tháng. Trong khoảnh khắc cô đơn và tuyệt vọng ấy, liệu Dương Quá có động lòng trước tấm chân tình của Quách Tương? Có thể chăng, cái tim sắt đá kia lại cảm động trước tấm lòng chân thành của cô nàng Quách Tương trẻ trung, nhiệt huyết? Câu trả lời có lẽ nằm đâu đó trong ánh mắt của Dương Quá khi đứng trước Quách Tương. Thứ ba, bí ẩn tiêu đề thần điêu hiệp lữ. Ai cũng còn nhớ, ngay từ khi Tiểu Long Nữ còn chưa tái xuất giang hồ, Dương Quá đã kịp gặp gỡ thần điêu, một nhân vật chẳng biết gọi là chim hay thần. Tuy nhiên, kỳ lạ thay, khi Tiểu Long Nữ xuất hiện, mối quan hệ giữa nàng và thần điêu lại chẳng có bao nhiêu liên hệ gì với nhau. Điều này khiến cho cái tiêu đề thần điêu hiệp lữ trở nên có chút lơ mơ. Nếu đã là hiệp lữ, chẳng lẽ lại không có chút tương tác nào với thần điêu, khiến độc giả không khỏi tự hỏi, cái hiệp lữ trong tên gọi rốt cuộc là ai? Ngược lại, nếu nhìn vào Quách Tương, cô nàng này lại có thể trêu ghẹo thần điêu một cách hết sức thoải mái và tự nhiên. Chẳng hiểu sao, nhìn cách Quách Tương và thần điêu tương tác, lại thấy hai bên hòa hợp lạ lùng. Cứ như cô bé này mới là hiệp lữ thật sự của Dương Quá. Vậy phải chăng Kim Dung, ngay từ đầu khi viết cuốn tiểu thuyết này, đã ngầm định rằng hiệp lữ trong tên gọi thần điêu hiệp lữ chính là chỉ cặp đôi Dương Quá và Quách Tương, Tiểu Long Nữ chỉ là người tình thoáng qua, Đôi khi nghĩ kỹ lại, phải chăng cái tiêu đề đã hiểu lầm, mất mối quan hệ của hai nhân vật chính?
mối liên hệ giữa ỷ thiên đồ long ký và hai bộ tiền truyện. Trong thần điêu tam bộ khúc, ai đọc cũng sẽ dễ nhận ra rằng ỷ thiên đồ long ký có phần lạc quẻ so với hai tác phẩm tiền truyện là anh hùng xạ điêu và thần điêu đại hiệp. Dù rằng cả ba tác phẩm đều lấy bối cảnh chống giặc ngoại xâm, nhưng trong khi hai bộ đầu xoay quanh mối quan hệ giữa hai dòng họ Quách Dương, thì đến ỷ thiên đồ long ký, mối ân oán này như bị thổi bay theo gió. Chẳng có lấy một câu nhắc nhở gì về mối liên hệ tiền kiếp. Sợi dây liên kết duy nhất giữa các phần, nếu có, chính là sự xuất hiện, chớp nhoáng, của cô gái áo vàng, hậu duệ của Dương Quá và Tiểu Long Nữ. Có thể nói đây là nhân vật có sức xuất hiện nhanh như gió, đi qua chẳng để lại chút dấu vết. Nhưng ít nhất cũng giúp fan bớt hoang mang, rằng, thì ra con cháu nhà họ Dương vẫn còn đó. Còn nói về Quách Tương, một nhân vật có thể xem là được Donnie đóng giày, cẩn thận, đầy tiềm năng và được Kim Dung dụng tâm rất nhiều trong phần trước. Ấy vậy mà, sang phần ỷ thiên đồ long ký, nàng lại mất đất diễn hoàn toàn. Nàng chỉ để lại dấu ấn mờ nhạt qua việc sáng lập phái Nga Mi. Chẳng có gì hơn, đây có lẽ là một điều khiến fan của Quách Tương không khỏi buồn lòng. Lý giải chuyện này cũng có thể hiểu rằng, có lẽ vì Kim Dung phải kết thúc thần điêu đại hiệp không theo ý mình, nên mạch truyện bị phá vỡ. Nhân vật Quách Tương, vốn được ông chăm chút, cuối cùng lại không thể có một kết cục hạnh phúc như ý. Đã không có hạnh phúc, thì cách tốt nhất là lờ đi, vì nếu để nàng sống mãi trong tình cảm không thành với Dương Quá, nàng sẽ chết, mà không phải chết về mặt thể xác, mà là chết trong lòng. Trái tim Quách Tương sẽ bị giam cầm trong nỗi đau không yêu thêm được ai, đến mức sinh hận. Mà hận như vậy chẳng khác nào biến nàng thành một Lý Mạc Sầu thứ hai. Kim Dung chắc chắn không thể để nhân vật mình yêu quý trở thành bi kịch như vậy, nên ông đã chọn cách làm ngơ và bỏ qua. Dương Quá và Quách Tương, chuyện tình không nên bắt đầu. Tóm lại, dù có hàng tá lý do để Dương Quá và Quách Tương nên duyên, thì với nhiều độc giả của thần điêu đại hiệp, chỉ có Dương Quá và Tiểu Long Nữ mới xứng đáng là tượng đài của tình yêu vĩnh cửu. Bởi vì, nghĩ mà xem, nếu sau 16 năm mà Dương Quá lại trăng quên đèn, thì chàng đâu còn là đại hiệp mà chúng ta từng ngưỡng mộ nữa. Mọi lời thề, non hẹn biển với Coco rồi cũng chỉ là nói cho vui. Gió cuốn bay đi, như vậy, ngay cả khi Dương Quá và Quách Tương có nên duyên, thì cái kết ấy cũng chẳng mấy hay ho. Người hâm mộ sẽ chỉ thấy đây là một sự lệch pha, không thể cứu vãn, làm hỏng hình tượng vững chắc mà Kim Dung đã xây dựng cho Dương Quá người tình trung thủy đến mức đếm từng ngày chờ Coco. Câu chuyện về Kim Dung và thần điêu đại hiệp rõ ràng là một minh chứng sống động cho thấy việc sáng tác không chỉ đơn giản là công việc của một tác giả ngồi viết văn, mà còn là sự tương tác liên tục giữa người viết và người đọc. Đôi khi, để làm hài lòng độc giả, tác giả buộc phải từ bỏ những ý tưởng của chính mình. Nhưng đôi lúc, chính điều đó lại dẫn đến cảm giác tiếc nuối và thất vọng không chỉ cho người viết, mà cả cho những người yêu mến tác phẩm. Dù vậy, cho đến cuối cùng, bất kể bao nhiêu thay đổi hay biến cố trong quá trình sáng tác, thần điêu đại hiệp vẫn luôn là một trong những tác phẩm võ hiệp đáng nhớ nhất của Kim Dung. Một tác phẩm mà cả tác giả lẫn độc giả đều có những kỷ niệm riêng, tình cảm riêng. Và chính điều đó mới là giá trị thực sự của văn học, khi tác phẩm vượt qua biên giới thời gian, để lại trong lòng người đọc những rung động không thể phai mờ. Trên đây là ý kiến cá nhân về thuyết âm mưu trong tác phẩm Thần Điêu Hiệp Lữ của nhà văn Kim Dung. Các bạn cảm thấy thế nào? Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện này. Xin cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.